Mẹ tớ từng là hoa khôi của nhà máy, nhưng sinh tớ được 2 năm thì mẹ mất vì bệnh. Cho đến một tối 20 năm sau, tớ vô tình tìm thấy một cái hộp dưới gầm giường. Bên trong có một chiếc điện thoại cũ, hình như là của bố tớ dùng hồi xưa. Nhưng vừa cầm lên, thì điện thoại của mẹ tớ gọi đến. Anh ơi, em tan ca đêm rồi. Anh qua đón em được không? Tớ tưởng là điện thoại lừa đảo. Liền mắng to luôn. Đồ lừa đảo, đừng hòng qua mặt tớ. Nhưng đầu bên kia lại hỏi ngược. Cậu là ai? Sao lại dùng điện thoại của chồng tôi? Chồng cô là ai cơ? Cô ấy chậm rãi nói một cái tên. Su Chí Cường. Tớ sững sờ luôn. Vì Su Chí Cường chính là bố tớ. Nhưng mẹ tớ đã mất từ lâu rồi mà. Tớ thấy hơi kỳ kỳ. Cô có bằng chứng gì chứng minh Su Chí Cường là chồng cô không? Cô ấy không nói gì, nhưng gửi qua một tấm ảnh màu. Trong ảnh là bố tớ, trẻ hơn 20 tuổi. Giờ cậu tin chưa? Su Chí Cường thật sự là chồng tôi. Mau đưa điện thoại cho anh ấy đi. Tớ bắt đầu run run. Viên Tú Mai là mẹ cô à? Cô ấy ngạc nhiên lắm. Sao cậu biết tên tôi? Su Chí Cường nói với cậu hả? Vì cô là mẹ tớ. Cô ấy nghe xong ngẩn ra. Cái gì? Tớ không có đứa con lớn vậy đâu nhé. Cậu bị làm sao vậy trời? Tớ hỏi, bây giờ là ngày tháng năm nào? Ngày 13 tháng 8 năm 2005 chứ gì. Đúng là kỳ cục thật. Nói xong cô ấy cúp máy luôn. Tớ ngẩn ngơ một lúc, rồi quyết định hỏi bố để xác nhận. Trong trí nhớ của tớ, mẹ mất khi tớ mới 2 tuổi. Nên chắc có ai đó đang trêu tớ thôi. Gọi được cho bố, tớ hỏi ngay. Mẹ con mất thế nào hả bố? Đầu dây bên kia toàn tiếng đánh bài ồn ào. Giọng bố khàn khàn. Sao tự nhiên hỏi cái này? Mẹ con bệnh mất mà. Con vừa nhận được điện thoại của mẹ. Mẹ bảo bố đi đón mẹ tang ca đêm. Bố nghe xong sững sờ. Cái gì? Con nhận thế nào được? Là cái điện thoại cũ trong hộp dưới gầm giường. Con sạc pin. Thì điện thoại reo lên. Chưa nói hết câu, bố cúp máy cái rụp. Gọi lại lần nữa. Mày báo đã tắt nguồn. Tớ đành gửi tấm ảnh đó cho bố rồi đi ngủ. Sáng hôm sau tỉnh dậy, thấy bố nhắn mấy tin lúc 4 giờ sáng. Cái điện thoại đó bỏ 3 năm rồi, sao gọi được mà gọi chứ? Vứt cái điện thoại đi ngay. Vứt càng xa càng tốt. Chuyện này đừng kể với cô út hay bà ngoại, làm theo lời bố ngay đi. Bố không hại con đâu. Tớ bỗng thấy bất an hẳn. Bố rõ ràng đang giấu gì đó. Chuyện này không đơn giản đâu. Mà tớ thì vốn nghịch ngợm. Bố càng cấm tớ làm gì, tớ càng muốn làm cái đó. Cậu lại định làm gì nữa? Thế là tớ quay sang nhắn tin hỏi cô út về mẹ ngay. Sau khi tớ gặng hỏi, cô út thở dài. Con cũng lớn rồi. Đến lúc cho con biết sự thật thôi. Mẹ con không phải mất vì bệnh. Mẹ bị người ta hại trên đường tang ca đêm. Tớ nghe mà giật mình. Thế mẹ mất ngày nào á? Ngày 13 tháng 8 năm 2005. Hôm đó mưa to lắm. Mẹ con gọi bố con đi đón. Nhưng lúc ấy bố con đang lăng nhăng với một chị góa ở xưởng, nên chẳng nghe máy. Nói đến đây cô út tức lắm. Cái ông tệ bạc đó. Nếu không vì ông ấy, chị cô không mất đâu. Ngày 13 tháng 8 năm 2005. Chẳng phải ngày mẹ nói trong điện thoại sao? Thế là tớ lên mạng, tìm tin tức vụ án năm 2005 ở địa phương. Và thật sự tìm thấy luôn. Sáng sớm 14 tháng 8 năm đó, khoảng 6 giờ, một ông lão nhặt rác họ Dương thấy một túi rác màu đen. Bên trong toàn những mảnh đỏ tươi. Ông tưởng là thịt heo, liền mang về nhà. Ai ngờ về đến nơi mới phát hiện có cả một ngón tay đỏ lòm bên trong. Ông lão Dương báo cảnh sát ngay. Cảnh sát tìm thêm mấy túi nữa, ghép lại thành một người phụ nữ, nhưng thiếu mất phần đầu. Cảnh sát đăng thông báo nhận diện. Gia đình ngoại tớ và bố đi nhận xác. Cô út còn đánh bố tại chỗ luôn. Chưa kịp nghe giọng chồng nữa mà. Sau đó cảnh sát điều tra. Nhưng đêm đó mưa lớn quá. Camera mờ mịt, chẳng thấy gì. Hỏi thăm quanh đó cũng không có manh mối. Phần đầu của mẹ mãi không tìm thấy. Vụ án dần chìm vào quên lãng, trở thành bí ẩn 20 năm chưa giải được. Lúc này tớ nhìn cái điện thoại, thấy lo thế nào ấy. Hôm qua gọi đến. Thật sự là mẹ từ 20 năm trước sao? Liệu mẹ có gọi lại không? Tớ thử gọi lại sổ đó nhưng không được.
Chỉ hiện lên là số không tồn tại, thế là tớ đành ngồi đợi. Đợi mãi đến 11 giờ đêm. Cuối cùng điện thoại của mẹ lại reo. Anh ơi, em tan ca đêm rồi. Anh qua đón em được không? Tớ hít sâu một hơi. Cô là Viên Tú Mai đúng không? Cậu là ai? Sao dùng điện thoại của chồng tôi? Hôm nay là ngày bao nhiêu vậy? Cô ấy mắng luôn. Cậu bị làm sao vậy? Ngày 13 tháng 8 ai mà không biết. Lại là ngày 13 tháng 8. Hình như bên mẹ đang lặp lại vòng thời gian. Tớ bỗng thấy xót xa. Viên Tú Mai, nghe tớ nói đây. Su Chí Cường sẽ không nghe điện thoại đâu. Ông ấy bận đánh bài, tìm người khác mất rồi. Tớ tức đến. Cậu bị gì vậy trời? Mau đưa điện thoại cho Su Chí Cường. Cô cẩn thận nhé. Trên đường về sẽ có người xấu đấy. Cô phải tránh xa ra. Cậu nói linh tinh gì vậy? Chưa nói hết. Bên kia vang lên giọng một cô gái. Tiểu Viên, cậu chưa? Mình đi thôi nào. Tớ vội ngăn lại. Cô đừng đi với họ nhé. Tốt nhất ở lại xưởng, đừng đi đâu cả. Nhưng mẹ chẳng tin tớ. Mắng vài câu rồi cúp máy luôn. Tớ gọi lại. Lại là số không tồn tại. Đợi đến sáng, tớ tìm lại tin tức vụ án đó. Nhưng ngạc nhiên phát hiện tin tức đã thay đổi. Dù mẹ vẫn gặp chuyện, nhưng đồng nghiệp kể mẹ cứ mắng bố ngoại tình. Cảnh sát tìm đến người phụ nữ lăng nhăng với bố, nhưng bà ấy chối bay chối biến. Manh mối vụ án dừng lại ở đó. Tớ bắt đầu suy nghĩ, có vẻ cuộc gọi thật sự thay đổi được thời gian đó. Vậy làm sao để cứu mẹ đây? Tớ nghĩ mãi, cuối cùng nghĩ ra một cách hay. Đêm đó, đúng 11 giờ, mẹ lại gọi đến lần nữa. Anh ơi, em tan ca đêm rồi. Anh qua đón em được không? Tớ nói luôn. Chào cô là Viên Tú Mai phải không à? Cô ấy ngẩn ra. Đúng rồi, nhưng cậu là ai? Sao có số của chồng tôi? Chồng cô, Su Chí Cường, gặp tai nạn xe trên đường đi đón cô. Giờ đang cấp cứu ở bệnh viện. Mẹ hoảng lên ngay. Nặng không vậy? Ở bệnh viện nào thế? Câu hỏi này làm tớ bì luôn. Tớ đành nói qua loa cho qua. Vừa lên xe cứu thương thôi, chưa biết bệnh viện nào đâu. Cô cứ đợi ở xưởng nhé. Lát nữa tụi tôi sẽ xe qua đón cô. Thế thì các cậu đi nhanh lên, nhất định phải cứu anh ấy nhé. Con tụi tôi mới có 2 tuổi thôi. Nghe câu này, tớ không kìm được mà xót xa. Tớ dặn dò, biết rồi ạ. Nhưng cô đừng cúp máy nhé. Nhờ có chuyện gì đặc biệt. Tụi tôi còn báo cho cô kịp. 10 phút sau đó, cô ấy cứ hỏi mãi về tình hình bố tớ. Nhưng tớ đâu biết gì về y học. Chỉ biết nói vòng vo thôi. Đúng lúc tớ sắp bị lộ, bên kia vang lên giọng một anh lạ. Tiểu Viên, sao cậu chưa tan ca vậy? Bác Trần ơi, nhà em có chút chuyện. Thế để bác đưa cậu về nhé, bác biết mà. Chưa nói hết câu, điện thoại bị cúp mất tiêu. Theo suy nghĩ của tớ, bác Trần rõ ràng là người quen của mẹ. Nếu bác ấy đồng ý đưa mẹ về, thì lần này mẹ an toàn rồi. Tớ thở phào nhẹ nhõm, yên tâm đi ngủ luôn. Nhưng đến sáng hôm sau, tớ phát hiện ra tin tức vụ án vẫn nói mẹ gặp chuyện. Lần này không có lời kể của đồng nghiệp, thậm chí chẳng nhắc đến bác Trần luôn. Tớ thấy không ổn chút nào. Bác Trần rõ ràng đã nói chuyện với mẹ, sao lại không có lời khai vậy? Trừ phi, người xấu chính là bác Trần. Nghĩ đến đây, tớ vội gọi cho cô út ngay. Cô ơi, cô có số liên lạc của đồng nghiệp mẹ hồi đó không? Trước kia có, nhưng là số bàn. Giờ người ta không dùng nữa rồi. Con muốn tìm họ sao? Dạ, làm sao để tìm được à? Chỉ còn cách đến khu nhà ở của nhà máy hỏi thôi. Cũng không biết còn ai ở đó không nữa. Tớ lập tức bắt xe đến khu nhà ở nhà máy. Theo địa chỉ cô út cho, tớ đến ngôi nhà cũ của gia đình mình trước, nhưng trong nhà không có ai. Gõ cửa mãi cũng chẳng ai trả lời. Lúc này, tớ thấy một ông cụ ngồi phơi nắng ở góc đường. Trông ông chắc tầm 70 tuổi, tớ bước tới hỏi. Dạ ông ơi, Viên Tú Mai và Su Chí Cường trước kia sống ở đây đúng không à? Cháu tìm nhà đó hả? Họ dọn đi cả chục năm rồi. Cháu là gì của nhà đó vậy? Tớ bị chuyện luôn. Dạ, cháu là cháu họ Sa của nhà đó ạ. Ông cụ nghe xong cười khẩy. Sao thật đấy? Dọn đi lâu vậy mà không biết luôn. Đúng lúc bà cụ nhà ông cũng bước ra, tớ mới biết cả hai đều là công nhân nghỉ hưu của nhà máy. Nhắc đến chuyện mẹ gặp nạn, bà cụ thở dài. Người tốt chẳng được phúc. Thương cho Tiểu Viên, con trẻ vậy mà đã gặp chuyện rồi. Nói xong bà cụ đứng dậy vào nhà. Chỉ còn ông cụ ngồi lại đó. Tớ nhân cơ hội hỏi, ông ơi, ông có biết ai tên là bác Trần, đồng nghiệp của Viên Tú Mai không?
Có thể cùng làm ở một xưởng ấy ạ. Ông biết chứ, cùng xưởng với Tiểu Viên mà. Không ngờ vừa hỏi xong, mắt ông cụ bỗng sáng rực kỳ lạ.